Lý do việc Triệu Lệ Dĩnh vắng mặt tại đêm Weibo 2025 đã gây xôn xao trên mạng xã hội. Người hâm mộ đang ráo riết tìm kiếm lại những khoảnh khắc đáng nhớ trong quá khứ của cô, chứng tỏ sự nổi tiếng vô cùng lớn của cô. Thảm đỏ của đêm Weibo 2025 rực rỡ với sự góp mặt của nhiều ngôi sao: Dương Mịch, Tiêu Chân, Vương Diệc Ba, Hoàng Bội, Đặng Siêu, Lý Băng Băng, Thục Kỳ, Tân Chí Liễu. Hầu như mọi gương mặt nổi tiếng mà bạn có thể nghĩ đến đều có mặt. Máy ảnh điện thoại liên tục chớp sáng, phóng đại từng chi tiết, ảnh chưa chỉnh sửa, trang phục, ngoại hình và ảnh chụp nhóm, tạo nên những chủ đề thịnh hành. Tuy nhiên, chủ đề được bàn tán nhiều nhất đêm đó lại thuộc về một người không có mặt, Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy không bước trên thảm đỏ, không dừng lại ở bức tường xin chữ ký và thậm chí không có mặt trong bất kỳ bức ảnh nhóm nào bên trong. Nhưng tên của cô ấy, cùng với hashtag ánh mắt sát thủ 0,1 giây của Chao Liang đã thống trị các tìm kiếm thịnh hành hàng đầu. Người hâm mộ và những người quan sát thông thường, giống như các nhà khảo cổ học, đã tỉ mỉ đào bới từng khung hình từ các tác phẩm, cuộc phỏng vấn và sự kiện trước đây của cô ấy, phân tích cách cô ấy có thể ngay lập tức nhìn thẳng vào máy ảnh và truyền tải cảm xúc chỉ trong tích tắc. Khả năng đó, được cư dân mạng gọi đùa là phản xạ tự nhiên trước ống kính, đã trở thành nhân vật chính tỏa sáng nhất trong một đêm mà nhân vật chính lại vắng mặt. Trong khi những người khác đang tranh giành sự chú ý và bí mật cạnh tranh chỗ ngồi, thì chính sự vắng mặt của cô ấy lại trở thành minh chứng phi thường cho sự hiện diện của cô ấy. Đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên hay một tài năng bí ẩn nào đó. Xung quanh mắt người có 42 cơ nhỏ điều khiển chuyển động của mắt, việc đóng mở mí mắt và tạo ra tất cả các biểu cảm tinh tế trên khuôn mặt. Câu nói, mắt biết nói, về cơ bản là sự phối hợp chính xác của 42 cơ này dưới sự kiểm soát cực kỳ chặt chẽ. Các diễn viên chuyên nghiệp trải qua quá trình huấn luyện lâu dài về kiểm soát biểu cảm vi mô. Trong đoạn phim hậu trường của Huyền thoại Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh đã trình diễn các bài tập có mục tiêu liên quan đến việc tập trung nhanh và chớp mắt chậm. Loại huấn luyện này rất tốn công và trái ngược với trực giác, nhằm mục đích mài giũa một phản ứng tiềm thức thành bản năng tự nhiên như hơi thở. Do đó, trong cảnh sa mạc của Công chúa sứ giả, bạn có thể thấy cát bụi và sự dữ dội bất khuất hòa lẫn trong mắt cô khi cô bị kéo lê. Trong câu chuyện Minh Lan, bạn có thể thấy sự kiên quyết được truyền tải bởi những cảm xúc bị kìm nén và đôi môi cong lên đầy kiềm chế của Minh Lan khi cuối cùng cô bùng nổ sau nhiều năm chịu đựng. Và trong bộ phim Điều 20, bạn có thể thấy người mẹ câm điếc Hao Siêu Ping co ro trên mép mái nhà, đôi mắt ngập tràn tuyệt vọng và van xin, khiến toàn bộ khán giả nghẹn ngào. Việc phát triển khả năng này đòi hỏi thời gian và quan trọng hơn cả là sự cống hiến gần như ám ảnh. Đối với vai diễn trong Bài báo 20, một nhân vật hầu như không có lời thoại, cô đã học ngôn ngữ ký hiệu trước đó nhiều tháng cho đến khi nó trở thành phản xạ tự nhiên. Cô duy trì sự im lặng tuyệt đối trên phim trường, khiến các đồng nghiệp quen với việc giao tiếp với cô bằng ngôn ngữ ký hiệu. Đối với vai diễn Lý Khâu, một cán bộ cấp cơ sở trong thị trấn nhỏ, sự kiện lớn phát sóng vào đầu năm 2026, cô đã cắt mái tóc dài, xuất hiện không trang điểm, tăng cân và chạy chân trần trên những con đường núi lầy lội trong nhiệt độ dưới 0 độ C. Thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn, đối với một cảnh kế toán kéo dài chưa đến 3 phút, cô đã bí mật lấy được chứng chỉ kế toán. Những chi tiết này không bao giờ xuất hiện trong các thông cáo báo chí trên thảm đỏ của cô, nhưng chúng đã dần dần tạo nên màn trình diễn chính xác và sâu sắc chỉ trong 0,1 giây đó. Khi phản xạ tự nhiên này trở thành bản năng, vị trí trên thảm đỏ, thương hiệu váy áo và thời gian nổi tiếng trên mạng xã hội trở thành những yếu tố nền không còn quan trọng. Đêm Weibo 2025 không thiếu những màn kịch tính. Dương Mịch giành được danh hiệu nữ hoàng Weibo, nhưng tranh cãi xung quanh việc sắp xếp chỗ ngồi của cô với Tiêu Chiến và Tân Chí Liễu đã chiếm trọn sự chú ý và chi phối phần lớn các cuộc thảo luận. Người hâm mộ của Tiêu Chiến phản đối vì thẻ tên thần tượng của họ bị thay đổi vào phút cuối, trong khi công ty quản lý của Dương Mịch đưa ra tuyên bố yêu cầu lời xin lỗi từ ban tổ chức. Điều đáng lẽ phải là một lễ kỷ niệm thành quả lao động và vinh dự cuối cùng lại biến thành một cuộc chiến dư luận về địa vị và sự tôn trọng. Trong khi đó, những nữ diễn viên như Nini và Lưu Thi Thi cũng được coi là hoa hồng, nữ diễn viên nổi tiếng, thậm chí còn không có tên trong danh sách chính thức. Cảnh tượng này giống như một phép ẩn dụ, trong khi hầu hết mọi người vẫn đang lo lắng, tranh giành, thậm chí công khai cãi vã về một vị trí ở góc bàn, thì một số người đã tự nguyện rời khỏi bàn đó. Việc Triệu Lệ Dĩnh vắng mặt đã được xác nhận là do lựa chọn tự nguyện. Nguồn tin trong ngành tiết lộ rằng lời mời đã được gửi đến nhóm của cô từ tháng 12 năm 2025 với những điều khoản rất hào phóng, một chỗ ngồi tại bàn chính, vị trí trung tâm cho tiết mục mở màn và đảm bảo lọt vào top 3 chủ đề thịnh hành vào ngày hôm sau. Tuy nhiên, điều kiện là cô phải đăng một lời cảm ơn dài vào tối hôm đó, có sự góp mặt của tất cả các nghệ sĩ tại bàn chính. Nhóm của cô chỉ đơn giản trả lời, cảm ơn, không cần đâu. Đây không phải là kiêu ngạo, mà là sự tự tin. Sự tự tin của cô xuất phát từ một hệ giá trị hoàn toàn khác. Năm 2024 là một năm đầy ắp các giải thưởng chính thức dành cho Triệu Lệ Diêm. Ngày 21 tháng 9,
cô giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải phim truyền hình Trung Quốc Phi Di Lặc lần thứ 34 cho vai diễn Subansia trong phim Gió thổi nửa mùa hè. Đứng trên sân khấu, cô xúc động nói, tôi chưa bao giờ nghĩ điều tốt đẹp như vậy lại đến với mình. Tôi không bao giờ ước ao vì mọi việc không phải lúc nào cũng diễn ra theo kế hoạch, nhưng hôm nay, điều ước của tôi đã thành hiện thực. Chỉ một tháng sau, vào ngày 20 tháng 10, cô tiếp tục giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Kim Ưng truyền hình Trung Quốc lần thứ 32 cho cùng vai diễn này. Với thành tích này, cô trở thành nữ diễn viên đầu tiên trong số những bông hoa, thuật ngữ chỉ những nữ diễn viên đoạt giải thưởng lớn, giành được 2 trong 3 giải thưởng phim truyền hình lớn của Trung Quốc trong cùng một năm. Hơn nữa, vào ngày 4 tháng 8 năm 2024, cô cũng giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 37 cho vai diễn Hao Xiaoping trong phim Điều 2010. Những giải thưởng này có trọng lượng hơn nhiều so với một chỗ ngồi tại lễ trao giải. Đằng sau chúng là những nhân vật như Subansia trong Sao Gió thổi nửa mùa hè sao, người bắt đầu từ một bãi phế liệu và tạo dựng con đường riêng trong ngành công nghiệp thép vốn do nam giới thống trị, He Sinh Phu trong Sao Hạnh phúc vạn nhà sao, một người phụ nữ nông thôn cứng rắn và dũng cảm, và Hao Xiaoping trong Sao Điều 20, một người mẹ câm điếc thầm lặng nhưng có sức ảnh hưởng mạnh mẽ. Những vai diễn này hoàn toàn khác biệt so với sự nổi tiếng vang dội mà cô đạt được từ sớm với Sao Hành trình của Hoa Sao và Sao Công chúa Điệp Sao, đánh dấu một sự chuyển đổi khó khăn từ nữ hoàng phim truyền hình lịch sử sang huyền thoại phim truyền hình hiện thực. Sự chuyển đổi này không diễn ra ngay lập tức, nó liên quan đến những tranh cãi xung quanh việc phát sóng sao huyền thoại phi sao và áp lực soi mói về tình trạng sức khỏe sau sinh của cô. Tuy nhiên, cô đã sử dụng một loạt các tác phẩm xuất sắc để dần dần dập tắt những nghi ngờ từ bên ngoài một cách tinh tế hơn nữa. Vào khoảng thời gian diễn ra đêm Weibo 2025, bộ phim truyền hình do Triệu Lệ Dĩnh đóng chính, những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ được công chiếu trên CCTV, ngay lập tức tạo nên cơn sốt về tỷ lệ người xem. Đồng thời, trong cuộc bình chọn nữ diễn viên được yêu thích nhất của Liên hoan phim châu Âu 2025, cô đứng thứ 6 toàn cầu, thứ nhất châu Á và đứng đầu trong số các nữ diễn viên Trung Quốc, là gương mặt châu Á duy nhất trong danh sách. Những thành tựu ngoài sân khấu này trái ngược hoàn toàn với những ồn ào xung quanh việc sắp xếp chỗ ngồi và phong cách trong sự kiện. Sự nổi tiếng của cô không còn cần phải dựa vào sự xuất hiện của một sự kiện lớn để duy trì, thay vào đó, nó tự nhiên nảy sinh từ những tác phẩm chất lượng cao và những vai diễn cuốn hút của cô. Do đó, một logic đánh giá hoàn toàn mới bắt đầu xuất hiện. Trước đây, ngành giải trí tin rằng sự nổi tiếng đồng nghĩa với sự tồn tại. Thảm đỏ, các chủ đề thịnh hành, chương trình tạp kỹ và ảnh đường phố là thước đo trực tiếp giá trị thương mại của một ngôi sao. Vắng mặt đồng nghĩa với việc chìm vào quên lãng, và im lặng tương đương với việc bị lãng quên. Nhưng trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh đang làm lung lay quy tắc đã tồn tại nhiều năm này. Hiện tượng vắng mặt đồng nghĩa với địa vị hàng đầu của cô ấy cho thấy một khả năng khi kỹ năng chuyên môn đủ vững chắc và khi chiều sâu tác phẩm tích lũy đến một mức độ nhất định, sự hiện diện của một diễn viên có thể vượt qua sự hiện diện trong không gian vật lý và biến thành một sự hiện diện tâm lý, bền vững và sâu sắc hơn. Điều khán giả nhớ đến không còn là bộ trang phục hot cơ chua nào của mùa nào cô ấy mặc trên thảm đỏ, mà là câu nói nghẹn ngào, những tên khốn đó, trong câu chuyện Minh Lan, ánh mắt đầy chiến lược của cô ấy trong nhà máy thép trong Gió thổi nửa mùa hè, và những ngón tay run rẩy bám chặt vào những vết nứt xi măng trên mép một tòa nhà cao tầng trong Điều 20. Điều này không có nghĩa là việc xuất hiện trên thảm đỏ và tiếp xúc với truyền thông là vô giá trị, mà là tầm quan trọng của chúng đang được đánh giá lại. Đối với các diễn viên hàng đầu, chúng đã bị hạ thấp từ những điều cần thiết xuống thành phần thưởng thêm, trong khi Dương Mịch phải công khai bảo vệ mình trước một lỗi sắp xếp chỗ ngồi, và trong khi việc Tiêu Chiến và Vương Diệc Ba xuất hiện cùng nhau vẫn là một công cụ mạnh mẽ để tạo tiếng vang. Triệu Lệ Dĩnh đã chọn một con đường cứng đầu nhưng kiên cường hơn, dành toàn bộ năng lượng và thời gian của mình từ sự hào nhoáng của ngành giải trí và đầu tư vào phim trường, một nơi đòi hỏi sự tĩnh lặng, kiên nhẫn và sự phá vỡ rồi xây dựng lại liên tục. Đằng sau sự lựa chọn này là sự tự tin nghề nghiệp vô cùng lớn. Cô không cần phải xuất hiện thường xuyên để nhắc nhở thị trường về sự tồn tại của mình, bởi vì vai diễn tiếp theo, dự án tiếp theo của cô chính là sức hút mạnh mẽ nhất đối với thị trường. Năm 2025, cô hợp tác với đạo diễn Phân Xiaogang trong bộ phim Hoa Hướng Dương vào vai một người mẹ đang nỗ lực xây dựng cuộc sống mới sau khi ra tù. Đây lại là một bước ngoặt hoàn toàn mới trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Từ phim truyền hình giả tưởng đến phim tình cảm gia đình, từ cuộc sống nông thôn đến những cuộc chiến tranh giành địa vị, từ một người mẹ câm điếc đến một người vừa ra tù, chiến trường của cô không còn giới hạn ở bất kỳ thể loại nào, mà là bất kỳ vai diễn nào có thể thể hiện được sự phức tạp của bản chất con người. Vậy nên, khi ánh đèn thảm đỏ của đêm Weibo 2025 tắt và các chủ đề thịnh hành liên tục thay đổi,
những tranh cãi về chỗ ngồi dần lắng xuống và những lời khen ngợi hay chỉ trích về phong cách ăn mặc bị lu mờ bởi những chủ đề nóng hổi mới. Tiếng vang thực sự còn lại của đêm đó là gì? Có lẽ đó là tác động từ sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh. Nó giống như một tấm gương, phản chiếu hai triết lý sinh tồn và định hướng giá trị hoàn toàn khác nhau trong ngành. Một là tìm kiếm lợi ích bên ngoài, liên tục tạo tiếng vang và duy trì sự xuất hiện để khẳng định giá trị bản thân. Hai là vun đắp nội lực, xây dựng một vị thế vững chắc bằng cách trau dồi tác phẩm và mài giũa kỹ năng diễn xuất. Thế giới bên ngoài thì nhộn nhịp nhưng mong manh, thế giới bên kia thì tĩnh lặng nhưng kiên định. Triệu Lệ Dĩnh chứng minh qua con đường của mình rằng trong thời đại của các xu hướng trực tuyến thay đổi nhanh chóng, vũ khí đáng tin cậy nhất không bao giờ là trang phục lộng lẫy hay các chủ đề thịnh hành, mà chính là sự chuyên nghiệp được rèn luyện kỹ lưỡng và một loạt tác phẩm có thể vượt qua thử thách của thời gian. Mỗi lần biến mất của cô ấy là khúc dạo đầu cho một lần tái xuất vang dội hơn. Trong khi những người khác vẫn đang tính toán làm thế nào để chen chân vào bàn tượng trưng cho địa vị trong ngành, cô ấy đã xoay chuyển tình thế và xây dựng cho mình một pháo đài vững chắc và rộng lớn hơn. Nền tảng của pháo đài này không phải là dữ liệu lưu lượng truy cập hay thứ hạng tìm kiếm thịnh hành, mà là các giải thưởng Phi Thiên và Kim Ưng, những vai diễn quan trọng trong Gió Nửa Hè, Hạnh Phúc Vạn Nhà và Bài 20. Và thực tế là khi khán giả nhắc đến cô ấy, điều đầu tiên họ nghĩ đến không phải là scandal hay chuyện tầm phào, mà là nữ diễn viên có thể đóng bất kỳ vai nào một cách thuyết phục.